Rồi bỗng nhiên một ngày rằng mình chia tay nhau thôi. Và ai nói thì cũng như vậy, những câu chuyện thật là rất dối. Chợt một buổi sáng hai đứa thức dậy với một tin nhắn mới, cuối cùng là vậy đấy, chúng mình lại phải quên nhau thôi. Mỗi người đều mang những lý do thực dụng nhưng cũng đúng, mỗi người đều có những giấc mơ ngọt ngào nhưng không thể cùng giúp nhau hoàn thành. Mỗi người đều giấu một cơ hội, liệu khi xa nhau có còn trốn tránh? Liệu nếu có bị đau thì có mang hờn? Chỉ là anh đang nghĩ sau biết bao lần thấy mệt mỏi, từng chừng đôi chân lại phải bước đi nhưng em lại nhẹ nhàng bước tới, tạm thời gạt đi cái hờn dỗi, mình lại vui vẻ chỉ một lời quan tâm nhẹ thôi. Mọi thế thật đơn giản nhẹ nhàng, ghé vào tai anh nói con đường về anh ơi, không còn như lúc nãy. Không có em bắp má bờ vai, không có cái tay trái anh nắm khi trên xe, không có gió bên tai những lời thì thầm em hát đường về anh nghe, cũng đủ để quên đường xa và lạnh khi đêm. Bao giờ em từng nghĩ hoặc muốn cảm giác đến một ngày em không hề khóc, không hề buồn, không hề cảm thấy cô đơn, khẽ tô điểm cho đôi môi nhạt, vẫn soi gương chải tóc và hát về một thứ gì đó tốt đẹp và to lớn hơn mọi thứ ràng buộc về nhau, hơn tất cả mọi thứ từng thuộc về nhau. Những khao khát và nỗi niềm riêng hơn sau cùng là người đến sau. Không bao giờ là muộn, không bao giờ là sai khi nếu bản thân mình thực sự muốn và không giữ lại những thứ mình không còn muốn. Lúc yêu phải mạo hiểm bằng những thử thách để biết người đó có thực sự cần đến mình thực không, hay cũng chỉ là một vở kịch để hai diễn viên bản thân cố diễn cho thật giống. Một trong hai ta phải đứng lên và nói rằng mình còn yêu nhau được bao lâu, mình còn bên nhau được bao lâu, mình cùng bên nhau từ những ngày đầu vậy sao? Chợt bỗng nhiên một ngày, chợt bỗng nhiên một sáng thức dậy, thấy lòng ta nhẹ bỗng như mây. Em có cảm nhận được như vậy không? Em cần phải chủ động hơn sau những khoảng thời gian không khớp giữa hai đứa mình. Duyên và số liệu có hòa hợp không thể quyết định trong một sớm. Vì một gia đình bỗng một ngày, em đã từng nghĩ đến một ngày, đã từng suy tính, đã từng nhắm mắt, đã từng buông xuôi và hoài mong về một người có lẽ chỉ mang được sự ấm áp từ bên trong, về một người có lẽ chỉ mang được sự an phận từ trong lòng, về một người có thể lo được cho em cuộc sống, về một người thật giàu những điều em cần và hy vọng. Rồi bỗng nhiên đến một ngày khi chúng mình dừng lại, nhìn về cái quãng đường đi qua và phía trước thật xa lạ. Anh không biết là khi anh viết xong bài hát này cái ngày ấy liệu đã xảy ra. Anh không biết là sẽ luyến tiếc điều gì cả, và anh chỉ biết rằng là ta không còn thuộc về nhau như lúc trước, không thực sự cần đến, không cảm giác ấm êm, không còn những hòa quyện đã từng đem lại cho nhau bị thay vào ấy. Mọi thứ lại như chưa từng quen thuộc, xoáy vào một vòng vây cuốn hết tất cả trở về em hiện tại. Không phải hôm qua hay là ngày mai mà chính là ngay cái lúc này. Anh cũng nghĩ em có cùng suy nghĩ như vậy, bản thân anh cần phải cố gắng và sẽ chứng tỏ rằng suy nghĩ chỉ là suy nghĩ. Và nếu có chăng đó thực sự là tương lai, nó thực sự có xảy ra hay không là do hai chúng ta có thực sự muốn về nó. Hãy dành cho nhau một ngày mới, không phải đi chơi, nói hết ra những điều còn đang mơ ngơ, những câu hỏi, những mong chờ, những bí mật, những giấc mơ. Đôi lúc yêu phải mạo hiểm bằng những thử thách để biết người đó có thực sự cần đến mình thực không, hay cũng chỉ là một vở kịch để hai diễn viên bản thân cố diễn cho thật giống. Một trong hai ta phải đứng lên và nói rằng mình còn yêu nhau được bao lâu, mình còn bên nhau được bao lâu, mình cùng bên nhau từ những ngày đầu vậy sao? Chợt bỗng nhiên một ngày, chợt bỗng nhiên một sáng thức dậy, thấy lòng ta nhẹ bỗng như mây. Em có cảm nhận được như vậy không?